Xin chào các bạn, như các bạn đã biết, khô bò viên là món ăn vặt yêu thích của rất nhiều người, đặc biệt là trẻ nhỏ và thanh niên, bởi nó mang đến hương vị thơm ngon, hấp dẫn và vô cùng khác biệt với những món ăn khác, phải không nào? Vậy thì hôm nay hãy cùng Feedy vào bếp để làm ngay món ăn này các bạn nhé. Tưởng chừng như rất cầu kỳ nhưng không đâu, các bạn chỉ cần chuẩn bị khoảng 500g thịt thăn bò tươi, thái thành từng miếng có độ dày khoảng 1cm. Sau đó tiếp tục chia nhỏ để tạo hình hạt lựu. Khi đã thái xong, các bạn ướp thịt bò với 1/2 thìa cà phê muối, 1/2 thìa cà phê tiêu, 1/2 thìa cà phê rượu, 2 thìa canh nước tương, và 1 thìa canh dầu hào, rồi trộn đều lên để ngấm trong 2 giờ nhé. Trong lúc chờ ướp thịt bò thì mình sẽ đặt chảo lên bếp, cho 100g hạt thì là vào rang trong 3 phút. Mục đích chúng ta rang lên để hạt thì là thơm hơn và nguyên liệu này cũng tạo nên mùi vị đặc trưng của món ăn này. Rồi thêm 1,5 thìa cà phê bột ớt vào đảo đều với hạt thì là trong 2 phút nữa. Sau khi rang xong, chúng ta cho hạt thì là vào máy xay, xay nhỏ hỗn hợp để lát nữa khi trộn, hỗn hợp này sẽ bám đều vào thịt bò ngon hơn. Tiếp đó, các bạn cho thịt bò vào chảo, đảo đều tay. Khi xào như thế này, thịt bò sẽ ra rất nhiều nước. Lúc đó các bạn hãy dùng môi thùng hoặc vợt lưới để chắt bỏ nước. Sau đó tiếp tục cho thịt bò sang chảo khác và rang tới khi miếng thịt bò khô lại. Cho hạt thì là vừa xay vào đảo cùng nhé. Hạt thì là bám đều xung quanh miếng thịt bò là món ăn đã hoàn thiện rồi. Món thịt bò viên vừa ngon miệng lại dễ làm, các bạn hãy cùng nấu để thưởng thức nhé. Mình chúc các bạn thành công. Và nếu các bạn có yêu thích món ăn này thì hãy nhớ like and subscribe kênh YouTube của Feedy Việt Nam để theo dõi nhiều món ăn ngon hơn nhé.